mùi thùng mới nó đảo ha. Đã chứ anh. Ủa có còn 1.400 luôn hả? Quay gì không anh? Quay giờ Đang quay đó. chụp hình lấy cái thùng đúng không? Hỏi luôn ơi, bên em có hình. Hai người. Chưa anh. Rồi. Chưa? 1, 2, 3, kìa. Có dừng mình không anh? Rồi. Rồi, ghét nhau. Wow. Ui siêu. Món miếng gà đi, món miếng gà nhẹ nhẹ thôi. Quá đẹp. Đây, chủ nhân của xe nha, anh Henry.